Bản tình ta buồn của Phùng Thiệu Phong, khi nhớ em, anh hỏi Trăng, món quà gửi Triệu Lệ Dĩnh. Buổi tối hôm ấy, trên sân khấu của một chương trình nghệ thuật mang tính hoài niệm, Phùng Thiệu Phong bất ngờ làm điều không ai ngờ tới. Anh hát một bài hát mới, hoàn toàn chưa từng phát hành, tên là Khi Nhớ Em. Anh hỏi Trăng, không có dàn dựng rực rỡ, không biên đạo phức tạp, chỉ có ánh đèn vàng dịu dọi xuống người đàn ông đã trải qua nhiều sóng gió cuộc đời. Anh đứng đó lặng lẽ, sâu lắng, trưởng thành hơn sau những năm tháng gió dập sóng vùi của nghề diễn và cả của cuộc hôn nhân đã đi qua. Ngay từ những ca từ đầu tiên, khán giả đã sững lại. Khi nhớ em, hỏi Trăng, Trăng bảo anh khờ quá, vì người đã xa rồi mà tim anh vẫn giữ lại nửa vầng sáng cuối. Không ai được báo trước rằng đây là bài hát riêng anh viết, hoặc đúng hơn, anh để dành cho một người, Triệu Lệ Dĩnh. Dư âm giọng nam trầm, hơi khàn, cộng với nhịp điệu ballad buồn đã khiến cả hội trường như rơi vào một cõi ký ức. Nhiều người nói họ nhìn thấy khóe mắt anh hơi đỏ, không phải ánh đèn mà là cảm xúc. Trong văn hóa Á Đông, ánh trăng tượng trưng cho nỗi nhớ, sự xa cách, lời không thể nói thành tiếng. Người xa người, chỉ có trăng là chứng nhân, người thương người, chỉ có trăng là biết hết. Phùng Thiệu Phong đã chọn hình ảnh ấy như một cách nói tránh, nói hộ trái tim mình. Khi anh nhớ em, anh không hỏi em, vì anh không có quyền nữa. Anh hỏi Trăng thứ duy nhất luôn nhìn thấy cả hai chúng ta trong hai thế giới khác nhau. Cách dùng chữ vừa nhẹ, vừa sâu, vừa đau đến mức người nghe cảm thấy thắt tim. Không ai biết anh viết bài này từ khi nào, có người đoán từ lúc yêu, có người đoán từ lúc cưới, một số khác nói anh viết vào thời điểm đau nhất sau khi họ ly hôn, khi một mình đối diện với khoảng trống. Điều khiến truyền thông bùng nổ chính là ánh mắt, anh không nhìn máy quay, không nhìn khán giả, không nhìn đồng nghiệp, anh nhìn lên khoảng không trước mặt, khoảng không mà người ta cảm giác như anh đang nhìn vào một người cụ thể, giống như hình bóng nào đó vẫn còn đứng ở đó, giống như ngay cả khi chia xa, trong sâu thẳm anh vẫn giữ sự dịu dàng cũ. Dù Triệu Lệ Dĩnh không xuất hiện trên sân khấu, nhưng sự hiện diện của cô như bao trùm cả bài hát. Một sự hiện diện không bằng hình dáng, chỉ bằng cảm xúc, thứ mà không camera nào có thể che giấu. Ngay trong đêm, bài hát được cắt clip và lan truyền với tốc độ chóng mặt. Bình luận xuất hiện dồn dập, anh ấy vẫn còn yêu, dù đã ly hôn. Phong vẫn giữ lại phần dịu dàng nhất cho Dĩnh. Ly hôn rồi nhưng nỗi nhớ thì làm sao ly. Một người đàn ông hát bài này, chắc chắn là thật lòng. Điều đáng nói là không có bất kỳ ngôi sao nào lên tiếng nói đùa hay chế giễu. Tất cả đều im lặng, một sự im lặng tôn trọng, bởi vì ai cũng hiểu đây không phải bài hát để gây chú ý, đây là một lời tạm biệt muộn, hay cũng có thể là lời thú nhận cuối cùng. Triệu Lệ Dĩnh đang ở phim trường khi bài hát bắt đầu nổ truyền thông. Quản lý đưa điện thoại cho cô, chị Dĩnh, cái này chị nên xem. Cô đeo tai nghe, bài hát vang lên, giọng anh vang lên, ánh mắt năm xưa từng nhìn cô cũng hiện về. Không ai biết lúc ấy cô nghĩ gì, không ai biết lòng cô có mềm không, chỉ biết rằng cô nghe hết bài hát và không nói gì trong một lúc rất lâu. Quản lý lặng người, chị ổn, cô mỉm cười khẽ, nhưng là nụ cười mang theo rất nhiều điều không nói. Ổn, ngay cả chính cô cũng không rõ câu nói đó có đúng hay không. Các chuyên gia giải trí phân tích cấu trúc bài hát, khổ đầu nói về nỗi nhớ, khổ giữa nói về khoảng cách, điệp khúc là nỗi đau không dám tiến gần, khổ cuối là lời xin lỗi muộn màng. Nhiều tờ báo bình luận đây không phải bài hát nghệ thuật, đây là nhật ký tình cảm bị giấu quá lâu. Anh ấy không còn muốn níu kéo, anh ấy chỉ muốn người ấy biết rằng anh đã thật lòng. Một số nhà sản xuất phim còn nói đùa, nếu hai người đóng phim tình cảm nữa, không cần diễn, cứ để cảm xúc thật của họ làm việc. Có 3 giả thuyết được đưa ra, diễn viên là người nhạy cảm với cảm xúc, có thể anh đã nghe một bài hát cũ, xem một cảnh phim, hoặc nhìn thấy trăng thật ngoài cửa sổ, và trái tim muốn nói, không phải để quay lại, mà để nói rằng anh đã từng yêu em như vậy, và anh không hối hận. Cảm ơn cô đã bước qua cuộc đời anh, cảm ơn cô đã cho anh những năm tháng đẹp nhất, cảm ơn cô đã cùng anh có một đứa con tuyệt vời. Bản tình ta buồn ấy là lời tri ân. Fan của Triệu Lệ Dĩnh xúc động, không cần họ quay lại, chỉ cần họ vẫn tôn trọng nhau là đủ. Phong hát quá chân thành, tôi tin Dĩnh nghe xong cũng xúc động. Fan của Phùng Thiệu Phong thì nghẹn, anh ấy chưa từng nói nhiều về Dĩnh sau ly hôn, nhưng bài hát này là tất cả, hy vọng anh tìm được bình yên. Còn fan couple thì vỡ òa, đây là món quà đẹp nhất, buồn nhất. Nếu họ tái hợp, tôi sẽ khóc vì vui. Một tuần sau bài hát, họ gặp nhau trong một sự kiện, không phải vì sắp xếp, không phải vì chủ đích, mà là vì định mệnh. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước vào khu vực hậu trường, cô nhìn thấy Phùng Thiệu Phong đang trò chuyện với ekip. Khoảnh khắc ấy, cả hai khựng lại, không gượng gạo, không xa lạ, chỉ là im lặng, một khoảng im lặng đẹp đến nao lòng. Anh bước đến trước, nụ cười nhẹ, Dĩnh, em nghe bài hát rồi đúng không? Cô nhìn anh, đôi mắt bình lặng nhưng sâu thẳm. Hay lắm, chỉ 3 chữ đó, nhưng với anh, đủ rồi, đủ để anh biết bài hát đã đến đúng nơi nó cần đến, trái tim cô. Khi nhớ em,
hỏi chăng không làm họ quay lại bên nhau, không xóa những vết thương cũ, không tái hiện một cuộc tình đẹp đẽ đã tan, nhưng bài hát làm được một điều quý giá hơn, nó khiến cả hai nhẹ lòng, nó giúp họ nhìn nhau không còn chông chênh, nó giữ lại ký ức đẹp mà không cần níu kéo, và nó trở thành một bản tình ca đặc biệt, buồn đến mềm tim, nhưng đẹp đến mức dù rơi nước mắt, người ta vẫn muốn nghe thêm lần nữa. Một bài hát dành cho Triệu Lệ Dĩnh, một lời thì thầm dành cho quá khứ, và một sự bình yên mà cả hai đều xứng đáng có. Đêm ấy, khi Phùng Thiệu Phong hát xong, Khi nhớ em, anh hỏi chăng, dư âm của bài hát vẫn như vương lại trong không gian. Giai điệu buồn ấy, tựa một lời thú nhận được giữ kín nhiều năm, đã khiến cả bầu trời giải trí trao đảo, nhưng người mà anh hướng đến, người mà anh mong chờ phản hồi, người duy nhất hiểu được ẩn ý của từng câu hát, lại im lặng. Triệu Lệ Dĩnh không trả lời báo chí, không viết bất kỳ dòng trạng thái nào trên mạng xã hội, nhưng trong lòng cô, những nốt nhạc của Phùng Thiệu Phong vang lên từng hồi như một tiếng gọi cũ, xa xăm mà cô đã cố quên, và rồi, cô chọn cách đáp lại theo đúng phong cách của mình, âm nhạc. Không phải lời nói, không phải phỏng vấn, không phải dòng trạng thái thả thính, cô chọn một bản nhạc riêng, một ca khúc dịu nhẹ, sâu lắng, không phô trương, như chính con người cô. Rạng sáng hôm sau, phòng thu nhỏ trong căn nhà của Triệu Lệ Dĩnh sáng đèn. Người trợ lý thân cận ngạc nhiên khi nghe cô nói chị muốn thu một thứ, không phải để phát hành, chỉ để gửi. Cô chọn một ca khúc mang tên Có phải anh vẫn đứng nơi cuối trời. Giọng hát của Triệu Lệ Dĩnh không phải giọng ca sĩ chuyên nghiệp, nhưng nó mang một nét mộc, một sự run rẩy lay động lòng người, thứ âm thanh mà khi cất lên, người nghe lập tức cảm nhận được nỗi lòng của cô. Khi bài hát chạy đến đoạn điệp khúc, cô nhắm mắt lại, nếu anh nhớ, xin đừng hỏi chăng, vì em vẫn đứng đây giữa ngàn gió, nhưng không dám bước lại gần, sợ rằng anh chẳng còn chờ nữa. Từng câu hát như thể đang nói vào chính trái tim mình. Vừa hát, đôi mắt cô vừa đỏ lên mà không tự nhận ra. Phùng Thiệu Phong hát để hỏi, và cô hát để trả lời. Triệu Lệ Dĩnh không gửi bài hát qua mạng, không gửi qua email, không gửi qua quản lý, cô gửi bản thu âm cho một người bạn chung, người đã từng chứng kiến sự tan vỡ lặng lẽ của họ, người hiểu rằng có những cảm xúc không cần công khai nhưng cần được trao đi đúng nơi. Chỉ một câu nhắn, nhờ đưa giúp tôi, đừng nói gì thêm, và rồi, trái tim cô như nén lại khi tệp âm thanh rời tay. Nó không phải một câu trả lời dứt khoát, nó không phải lời hứa hẹn quay lại, càng không phải sự níu kéo, nó giống một tiếng thở dài, một cách để nói rằng, em đã nghe, em không vô cảm, nhưng em sợ. Tối hôm đó, khi Phùng Thiệu Phong đang ngồi trong phòng làm việc, người bạn chung gửi cho anh một tệp âm thanh, không đầu đề, không lời nhắn, chỉ có độ dài 3 phút 42 giây. Ngay giây đầu tiên, anh biết đó là giọng của cô, tay anh khẽ run, phải dừng lại vài giây trước khi bấm nút play. Giai điệu dịu dàng và mong manh lan ra như hương gió thu. Giọng cô thì thầm như nói bên tai, nếu anh hỏi, em sẽ trả lời, nếu anh gọi, em sẽ quay đầu, nhưng thời gian đã làm chúng ta sợ nhau. Em chỉ đứng nhìn anh từ xa. Đến đoạn cuối, câu hát khiến anh nghẹn hẳn, một bản tình ca, không ai muốn hát lại lần hai. Phùng Thiệu Phong nhắm mắt lại, không biết từ bao giờ, nơi khóe mắt anh đã cay. Anh hiểu, cô không từ chối, cũng không đón nhận, cô chỉ đang nói rằng trái tim cô vẫn còn đó, nhưng đã đầy những vết xước, khiến cô không dám bước thêm bước nào. Một câu trả lời nhẹ như gió thoảng, nhưng đủ để anh thức trắng cả đêm. Sau khi gửi ca khúc riêng tư ấy, Triệu Lệ Dĩnh trở lại cuộc sống bình thường. Cô đi quay phim, dự sự kiện, nở nụ cười rạng rỡ với truyền thông, như thể bản nhạc kia tuyệt nhiên chưa từng tồn tại. Phùng Thiệu Phong cũng không nhắc tới, không đăng tải, không hé lộ, hai người giữ cho nhau một khoảng trời riêng, một bí mật chỉ họ biết, một bản song ca không bao giờ đứng trên sân khấu, một lời đối đáp của hai trái tim đã từng yêu nhau đến tận cùng rồi lại buông nhau ra khi còn rất nhiều điều chưa nói, và nếu người ngoài nhìn vào sẽ nghĩ họ xa nhau, nhưng chỉ có họ mới biết âm nhạc đã nói thay, vì cảm xúc không thể dừng khi đã bắt đầu. Bản nhạc của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là lời đáp, mà còn là sự mở đầu cho một chuỗi liên tiếp những điều bất ngờ, một sự kiện nơi hai người vô tình gặp lại, một lời mời hợp tác nghệ thuật bất ngờ, một khoảnh khắc bị bắt gặp khi cả hai cùng nhìn trăng trong cùng một đêm. Tất cả những điều ấy, như thể vận mệnh đang khẽ đẩy họ tiến lại gần nhau thêm một lần nữa.